Đó là những biểu hiện của sự lươn lẹo. Một là mày đang nói dối. Hai là mày đang nói dối nhiều lần. Xin chào anh em từ 15 News. Vậy là với dòng iPhone 15, Apple cuối cùng sẽ chuyển sang chuẩn USB Type-C từ Lightning sau khi Liên minh châu Âu thông qua luật và bắt buộc tất cả các OEM phải sử dụng chuyển sang USB Type-C trên điện thoại của họ, bao gồm cả Apple. Đây là một chiến thắng to lớn đối với người tiêu dùng chúng ta, nhưng không phải đối với Apple, vì Apple kiếm được hàng tỷ đô la mỗi năm bằng cách cấp phép công nghệ cổng Lightning của họ cho các công ty khác. Chuyển sang USB Type-C có nghĩa là họ sẽ mất tất cả số tiền dễ dàng đó. Vì vậy, những gì Apple đã làm là họ đã tìm giải pháp thay thế. Apple đã quyết định rằng họ sẽ giới hạn chức năng USB Type-C trên dòng iPhone 15 đối với các loại cáp không được Apple phê duyệt bằng cách đưa một con chip nhỏ vào bên trong cổng USB Type-C. Điều đó có nghĩa là nếu bạn có cáp Samsung hoặc bất kỳ cáp USB Type-C nào khác thì nó sẽ hoạt động kém. Nó sẽ sạc với tốc độ chậm hơn và cũng truyền dữ liệu với tốc độ chậm hơn. Apple đang làm điều đó vì hai lý do. Thứ nhất, bạn phải trực tiếp mua cáp USB Type-C từ chính Apple. Thứ hai là nếu một công ty bên thứ ba muốn sản xuất cáp USB Type-C cho iPhone thì trước tiên họ cần tham gia chương trình dành cho iPhone và trả tiền bản quyền cho Apple. Trong cả hai trường hợp, Apple đang kiếm tiền giống như họ đã làm với cổng Lightning của mình. Điều này sẽ mâu thuẫn với toàn bộ lý do yêu cầu USB Type-C làm kết nối phổ thông, và tất cả chúng ta đều hy vọng rằng EU sẽ can thiệp và ngăn chặn điều này trước khi nó chính thức diễn ra vào tháng 9. Và đó chính xác là những gì đang xảy ra. Ủy viên châu Âu đã gửi thư tới Apple cảnh báo rằng bất kỳ nỗ lực nào nhằm hạn chế chức năng của các USB Type-C trong iPhone sẽ bị cấm theo luật sắp tới của EU và sẽ ngăn những điện thoại này được bán ở châu Âu. Báo cáo cũng lưu ý, Ủy ban EU đã nhắc nhở Apple vào tháng 3 rằng các thiết bị không đáp ứng các yêu cầu đối với bộ sạc đơn sẽ không được chấp thuận trên thị trường EU. Thành thật mà nói, mình vô cùng biết ơn Liên minh châu Âu vì những nỗ lực của họ để bảo vệ chúng ta khỏi sự hỗn loạn của các cáp độc quyền. Mình ước nhiều quốc gia có luật bảo vệ người tiêu dùng tương tự để không cho phép các công ty như Apple lợi dụng người tiêu dùng của họ. Bây giờ, vấn đề là luật pháp của EU yêu cầu điều này có hiệu lực từ ngày 28 tháng 12 năm 2024. Vì vậy, về mặt kỹ thuật, Apple vẫn có thể đặt chip trên USB Type-C và giới hạn chức năng của nó trên dòng iPhone 15. Nhưng họ không thể nào qua mặt người tiêu dùng được mãi nếu vẫn cố tình hành động như vậy. Vậy còn bạn thì sao? Nếu họ hành động như vậy, bạn có mua iPhone 15 nữa không? Cho chúng mình biết bên dưới nhé. Cảm ơn đã lắng nghe.